Chào mừng các bạn đã đến với kênh tri thức không giới hạn. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu một vấn đề thường gặp trong cuộc sống hôn nhân của nhiều người phụ nữ lớn tuổi. Tại sao khi về già, họ lại cảm thấy chán ghét chồng của mình? Đây không phải là câu chuyện của riêng ai, mà là một hiện tượng tâm lý có thể xảy ra với rất nhiều cặp vợ chồng sau nhiều năm chung sống. Qua video này, chúng ta sẽ cùng khám phá những nguyên nhân thực tế đứng sau cảm xúc này và cách nó ảnh hưởng đến hôn nhân sau tuổi 60. Hãy cùng bắt đầu nhé! Những thay đổi trong hôn nhân sau tuổi 60, chúng ta sẽ mở rộng chi tiết các khía cạnh về tâm lý, sức khỏe, mâu thuẫn trong lối sống. Ở tuổi 60, cuộc sống của hầu hết chúng ta đã bước vào một giai đoạn mới, giai đoạn của sự chậm lại. Sau hàng chục năm chung sống, trải qua biết bao nhiêu khó khăn và vui buồn cùng nhau, nhiều cặp vợ chồng thường mong rằng khi về già, họ sẽ được hưởng những năm tháng bình yên, bên nhau chăm sóc lẫn nhau. Nhưng trên thực tế, không phải lúc nào cuộc sống cũng diễn ra theo cách chúng ta mong muốn. Và hôn nhân cũng không nằm ngoài quy luật này. Khi người phụ nữ bước vào tuổi xế chiều, thường khoảng từ 60 tuổi trở đi, họ bắt đầu nhận thấy rõ ràng những thay đổi trong mối quan hệ vợ chồng. Những thay đổi này không chỉ nằm ở sự khác biệt về mặt thể chất, mà còn ảnh hưởng sâu rộng đến cảm xúc, suy nghĩ và cả cách mà chúng ta nhìn nhận đối phương. Tại sao điều này lại xảy ra? Và vì sao phụ nữ trong độ tuổi này lại cảm thấy khó khăn hơn trong việc duy trì tình cảm với chồng? Sự thay đổi về thể chất và tâm lý. Trước tiên, chúng ta phải nhìn vào những thay đổi về mặt sinh lý. Khi tuổi tác tăng cao, cả nam và nữ đều phải đối mặt với những thay đổi lớn trong cơ thể. Phụ nữ, đặc biệt sau khi bước qua giai đoạn mãn kinh, thường cảm thấy cơ thể yếu đi, dễ mệt mỏi và không còn dẻo dai như trước. Những cơn đau nhức kéo dài, tình trạng mất ngủ, hay những triệu chứng của bệnh tật tuổi già cũng dần dần xuất hiện. Điều này khiến họ cảm thấy mình dễ bị tổn thương và cần sự quan tâm, chăm sóc từ người bạn đời nhiều hơn. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, người chồng ở tuổi này có thể không còn đủ nhạy bén để hiểu được những thay đổi ấy. Đối với nhiều người đàn ông, sự thay đổi của vợ dường như không phải là vấn đề lớn, hoặc họ cho rằng điều này chỉ là một phần tự nhiên của cuộc sống. Họ có thể vẫn giữ thói quen sinh hoạt cũ, không thực sự thay đổi để đáp ứng nhu cầu mới của vợ, khiến người phụ nữ cảm thấy cô đơn và không được tôn trọng. Một ví dụ điển hình là việc người phụ nữ thường cảm thấy mệt mỏi sau một ngày dài, trong khi người chồng vẫn giữ thói quen xem TV đến khuya, hay không giúp đỡ trong các công việc nhà. Điều này, tuy nhỏ, nhưng lâu dần sẽ trở thành những hạt giống của sự bất mãn, và thậm chí là chán ghét. Đôi khi, chỉ cần một việc rất đơn giản như việc chồng không chịu giảm số lượng thuốc lá hút hàng ngày, hoặc không quan tâm đến sức khỏe của mình, cũng khiến vợ cảm thấy bực tức và lo lắng. Sự khác biệt về lối sống và nhu cầu. Một trong những nguyên nhân khiến phụ nữ sau 60 tuổi cảm thấy khó khăn trong việc duy trì tình cảm với chồng là sự khác biệt ngày càng lớn trong lối sống và nhu cầu cá nhân. Khi còn trẻ, cả hai có thể cùng chia sẻ những sở thích, cùng làm việc chăm chỉ để lo cho gia đình, hoặc cùng nhau vượt qua những thử thách của cuộc sống. Nhưng khi về già, những thói quen này dần thay đổi. Người phụ nữ ở tuổi 60 thường muốn tìm kiếm sự yên bình, thích sự tĩnh lặng và mong muốn có thời gian để chăm sóc bản thân. Họ có thể muốn đi dạo, đọc sách, hoặc tham gia các hoạt động nhẹ nhàng. Trong khi đó, người chồng có thể vẫn giữ những thói quen cũ như tụ tập bạn bè, uống rượu bia, hoặc không quan tâm đến những hoạt động mới mà vợ yêu thích. Sự khác biệt này dẫn đến sự mất kết nối trong mối quan hệ. Thay vì cùng nhau chia sẻ cuộc sống, họ dần dần trở nên xa cách. Một câu chuyện điển hình là từ một người phụ nữ 63 tuổi chia sẻ rằng, bà từng rất yêu chồng mình. Khi còn trẻ, ông là một người đàn ông chăm chỉ và đáng yêu. Nhưng khi cả hai đã lớn tuổi, bà nhận thấy rằng ông không còn như trước. Thói quen sinh hoạt của ông trở nên lộn xộn, và thay vì giúp đỡ bà trong những công việc nhỏ nhặt, ông lại tỏ ra thờ ơ. Ông nghĩ rằng khi về hưu, cả hai đều không còn nhiều trách nhiệm, và ông hoàn toàn có thể sống thoải mái theo ý mình. Điều này khiến bà cảm thấy bất mãn và càng ngày càng chán ghét chồng. Vai trò của người vợ trong gia đình thay đổi. Không thể phủ nhận rằng, vai trò của người vợ trong gia đình thay đổi rất nhiều khi bước vào tuổi già. Trước đây, người phụ nữ có thể cảm thấy mình đóng vai trò chính trong việc chăm sóc gia đình, chăm lo con cái, và giữ gìn mái ấm. Nhưng khi các con đã trưởng thành và ra ở riêng, người vợ không còn trách nhiệm lớn đối với gia đình như trước. Tuy nhiên, người chồng thường không nhận ra điều này và có xu hướng vẫn mong đợi vợ sẽ tiếp tục đảm nhận vai trò chăm sóc, lo lắng cho mọi thứ như khi còn trẻ. Điều này tạo ra áp lực lớn đối với người phụ nữ,
khiến họ cảm thấy bị gò bó trong những công việc cũ, mà thực ra họ đã muốn thoát khỏi từ lâu. Khi người chồng không thay đổi, không biết chia sẻ công việc nhà hoặc không nhận ra rằng vợ mình cũng cần nghỉ ngơi, cảm giác bất mãn dần lớn lên. Một ví dụ dễ thấy là việc chăm sóc các cháu. Nhiều gia đình ở Việt Nam có truyền thống ông bà giúp đỡ trông nom cháu chắt. Tuy nhiên, điều này lại tạo ra gánh nặng lớn cho người vợ. Trong khi đó, người chồng thường không tham gia vào việc này, dẫn đến sự bất công trong phân chia công việc, gây ra mâu thuẫn. Một người vợ đã từng chia sẻ rằng bà rất mệt mỏi khi phải chăm sóc cháu cả ngày, trong khi chồng bà chỉ ngồi nghỉ ngơi mà không giúp đỡ. Bà cảm thấy mình như một người làm thuê trong chính nhà của mình, và càng ngày càng không thể chịu nổi. Những vấn đề về sức khỏe và cách sống, không chỉ có sự khác biệt về mặt cảm xúc và lối sống, các vấn đề về sức khỏe cũng đóng vai trò quan trọng trong việc tạo ra khoảng cách giữa vợ chồng khi về già. Khi sức khỏe của cả hai đều suy giảm, các bệnh lý tuổi già bắt đầu xuất hiện như cao huyết áp, đau xương khớp, hoặc thậm chí là các bệnh mãn tính như tiểu đường, thì nhu cầu chăm sóc lẫn nhau trở nên cấp thiết. Nhưng nếu một người trong hai không quan tâm đến sức khỏe của mình, điều này có thể trở thành một gánh nặng lớn đối với người kia. Ví dụ, nếu người chồng vẫn giữ thói quen hút thuốc lá hoặc uống rượu, điều này không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe của chính ông mà còn ảnh hưởng đến vợ mình, khiến bà phải chịu đựng thêm những tác hại từ việc hút thuốc lá thụ động hoặc sống chung với người không chú ý đến sức khỏe. Một ví dụ khác là việc người chồng không muốn thay đổi chế độ ăn uống, dù bác sĩ đã cảnh báo rằng ông cần phải ăn uống lành mạnh hơn. Điều này tạo ra mâu thuẫn trong gia đình khi người vợ cảm thấy lo lắng và muốn chăm sóc chồng, nhưng chồng lại không hợp tác, khiến bà cảm thấy bất lực và bất mãn. Tóm lại, sự thay đổi trong hôn nhân sau tuổi 60 là điều không thể tránh khỏi. Đây là giai đoạn mà cả vợ lẫn chồng đều phải đối mặt với những thay đổi về mặt tâm lý, sinh lý và cả lối sống. Nhưng chính cách chúng ta đối diện với những thay đổi này sẽ quyết định sự thành công của mối quan hệ vợ chồng trong giai đoạn xế chiều. Hãy nhớ rằng, tình yêu và sự thấu hiểu là chìa khóa giúp vượt qua những khó khăn này. Tiếp theo chúng ta sẽ đi sâu vào một chủ đề rất quan trọng và dễ gây ra xung đột trong gia đình, đó chính là gánh nặng và sự mất cân bằng trong gia đình khi chúng ta bước vào giai đoạn tuổi già. Điều này có lẽ xảy ra nhiều hơn bạn nghĩ, và có những yếu tố sâu xa ảnh hưởng đến tình trạng này. Đó là gánh nặng chăm sóc gia đình rơi chủ yếu vào phụ nữ. Thực tế mà chúng ta thường thấy là, trong nhiều gia đình, gánh nặng chăm sóc cho các thành viên khác từ con cái, cháu chắt cho đến chính người bạn đời thường đè nặng lên vai người phụ nữ. Điều này không chỉ xảy ra khi họ còn trẻ, mà thậm chí khi đã bước vào tuổi 60, khi sức khỏe và sức chịu đựng của họ không còn như trước. Khi tuổi già đến, nhiều người phụ nữ vẫn phải đối mặt với việc chăm sóc con cháu, thậm chí lo toan cho cả người chồng của mình, dù lúc này họ cũng cần được nghỉ ngơi, chăm sóc và yêu thương. Trong khi đó, nhiều người chồng không nhận thức được gánh nặng này và có xu hướng tiếp tục dựa vào vợ mình để được phục vụ như trước. Điều này tạo ra sự mất cân bằng trong vai trò gia đình, khiến người vợ cảm thấy bị đè nén và mệt mỏi. Hãy tưởng tượng một tình huống mà người vợ đã ngoài 60 tuổi. Sức khỏe yếu dần đi, nhưng vẫn phải lo lắng cho mọi người trong gia đình. Họ dậy sớm chuẩn bị bữa ăn, chăm sóc cháu, thậm chí còn phải giúp chồng với những công việc hàng ngày. Trong khi đó, người chồng có thể ngồi xem TV, hoặc đơn giản chỉ không nhận thức được rằng vợ mình đang quá tải. Điều này tạo nên một sự mất cân bằng rõ rệt trong phân công công việc gia đình. Và điều đó có thể dẫn đến sự mệt mỏi, thất vọng và cả bất mãn kéo dài trong người phụ nữ. Theo nhiều nghiên cứu xã hội học, gánh nặng chăm sóc gia đình là một trong những nguyên nhân chính gây ra tình trạng stress ở phụ nữ lớn tuổi. Đối với những người phụ nữ đã phải lo toan suốt nhiều năm cho con cái, sự đòi hỏi phải tiếp tục chăm sóc khi về già càng trở nên nặng nề. Họ không chỉ phải đảm bảo chăm sóc về mặt thể chất, mà còn phải chịu trách nhiệm lớn trong việc lo lắng cho sức khỏe tinh thần của cả gia đình. Khi những trách nhiệm này không được chia sẻ một cách công bằng với người bạn đời, điều này sẽ trở thành nguyên nhân dẫn đến những mâu thuẫn âm ỉ trong hôn nhân. Sự phụ thuộc kinh tế và gánh nặng tài chính. Một yếu tố khác thường gây ra sự mất cân bằng trong gia đình ở giai đoạn tuổi già chính là vấn đề tài chính. Khi bước vào tuổi nghỉ hưu, nguồn thu nhập của gia đình thường suy giảm đáng kể. Điều này đặc biệt đúng trong những gia đình mà chỉ có người chồng là lao động chính trong suốt nhiều năm, trong khi người vợ không có nguồn thu nhập độc lập. Sự phụ thuộc tài chính vào chồng khiến người phụ nữ cảm thấy mình mất đi quyền tự chủ trong cuộc sống. Khi họ cần tiền để chi tiêu cá nhân hoặc giải quyết các vấn đề của gia đình, họ phải dựa vào chồng. Điều này không chỉ tạo ra một sự phụ thuộc vô hình,
mà còn có thể gây ra những mâu thuẫn khi người chồng không muốn chia sẻ tài chính hoặc không hiểu được nhu cầu của vợ. Nhiều người phụ nữ chia sẻ rằng, sau khi nghỉ hưu, họ cảm thấy mình bị mắc kẹt vì không còn khả năng tự kiếm tiền, và điều này làm giảm đi giá trị cá nhân của họ trong mắt chồng. Ngoài ra, sự bất đồng về cách chi tiêu tiền bạc trong gia đình cũng có thể là nguyên nhân dẫn đến sự mất cân bằng. Trong nhiều gia đình, người chồng thường có xu hướng chi tiêu nhiều hơn cho những sở thích cá nhân như đi chơi, gặp gỡ bạn bè, trong khi người vợ lại chú trọng hơn đến việc tiết kiệm cho tương lai hoặc chăm lo cho con cháu. Sự khác biệt này dễ dẫn đến những cuộc tranh cãi về tài chính và làm gia tăng sự bất mãn giữa hai người. Thêm vào đó, gánh nặng tài chính không chỉ dừng lại ở việc trang trải chi phí cho cuộc sống hàng ngày. Khi về già, cả hai vợ chồng đều có thể phải đối mặt với các chi phí phát sinh như chi phí y tế, chăm sóc sức khỏe hoặc hỗ trợ con cháu trong học hành, lập nghiệp. Nếu không có sự chuẩn bị kỹ lưỡng từ trước, gánh nặng này có thể đổ dồn lên người phụ nữ, đặc biệt là khi chồng đã mất hoặc không còn khả năng làm việc. Sự khác biệt trong trách nhiệm và vai trò gia đình. Trong nhiều gia đình, mặc dù cả hai vợ chồng đã cùng nhau sống nhiều năm, nhưng trách nhiệm và vai trò gia đình vẫn thường bị chia không đồng đều, đặc biệt là trong giai đoạn tuổi già. Người phụ nữ thường bị mắc kẹt trong vai trò người chăm sóc và không được giải phóng khỏi trách nhiệm này, trong khi người chồng thường có xu hướng tập trung vào các sở thích cá nhân hoặc các mối quan hệ xã hội bên ngoài. Sự khác biệt trong vai trò và trách nhiệm này xuất phát từ những quan niệm xã hội truyền thống, cho rằng phụ nữ là người giữ lửa gia đình, còn đàn ông là người lo việc ngoài xã hội. Mặc dù xã hội hiện đại đã thay đổi rất nhiều, nhưng nhiều gia đình vẫn giữ những quan niệm cổ điển này. Hậu quả là, khi người phụ nữ cảm thấy mình phải đảm đương quá nhiều trách nhiệm trong gia đình, còn chồng lại không chia sẻ đủ, họ sẽ cảm thấy bất mãn và cô đơn trong chính tổ ấm của mình. Một câu chuyện khá phổ biến là việc người vợ phải chăm sóc chồng khi ông bị bệnh hoặc sức khỏe suy giảm, trong khi bản thân bà cũng không còn đủ sức khỏe để gánh vác. Nhiều người chồng, vì lý do sức khỏe, phải dựa vào sự chăm sóc của vợ mà không nhận ra rằng người vợ cũng cần được chăm sóc. Sự bất công này dẫn đến tình trạng người phụ nữ không còn cảm thấy hạnh phúc trong hôn nhân và càng ngày càng có cảm giác bị bỏ rơi trong gia đình. Ngoài ra, một số người phụ nữ khi về già còn phải gánh vác thêm trách nhiệm chăm sóc cho con cháu. Điều này xuất phát từ sự kỳ vọng của gia đình và xã hội, rằng người bà sẽ luôn sẵn lòng chăm sóc cháu khi cha mẹ chúng đi làm. Tuy nhiên, điều này lại là một gánh nặng vô cùng lớn đối với người phụ nữ đã lớn tuổi. Trong khi người chồng có thể không tham gia vào quá trình này, người vợ lại phải lo toan mọi thứ, từ việc trông nom, chăm sóc đến giáo dục các cháu. Điều này tạo ra một sự mất cân bằng lớn trong vai trò của cả hai vợ chồng. Tình trạng không chia sẻ công việc gia đình. Một yếu tố khác tạo ra sự mất cân bằng trong gia đình sau tuổi 60 chính là tình trạng không chia sẻ công việc gia đình một cách công bằng. Trong nhiều gia đình, công việc nhà như nấu ăn, dọn dẹp, giặt giũ thường bị coi là trách nhiệm của người vợ, bất kể tuổi tác của họ. Ngay cả khi người phụ nữ đã lớn tuổi, họ vẫn phải đảm đương những công việc này mà không nhận được sự chia sẻ từ người chồng. Tình trạng này xảy ra do nhiều nguyên nhân, từ quan niệm truyền thống cho đến sự thiếu nhận thức của người chồng về công việc nhà. Nhiều người đàn ông, đặc biệt là những người lớn tuổi, có thói quen coi công việc gia đình là việc của phụ nữ, và do đó, họ không tham gia vào quá trình này. Điều này khiến người vợ cảm thấy mình đang bị bóc lột sức lao động ngay trong chính ngôi nhà của mình. Sự không chia sẻ công việc gia đình này, khi kéo dài qua nhiều năm, không chỉ tạo ra gánh nặng về thể chất mà còn ảnh hưởng đến tinh thần của người phụ nữ. Họ có thể cảm thấy mệt mỏi, áp lực và dần dần trở nên xa cách với người chồng của mình. Sự thiếu công bằng trong phân chia công việc nhà là một nguyên nhân chính gây ra sự mất cân bằng và mâu thuẫn trong hôn nhân khi về già. Gánh nặng và sự mất cân bằng trong gia đình khi bước vào tuổi 60 là một thực tế không thể phủ nhận. Điều quan trọng là cả hai vợ chồng cần nhận thức được những thay đổi về sức khỏe, vai trò và trách nhiệm của mình trong gia đình, và cùng nhau tìm cách chia sẻ gánh nặng này. Khi chúng ta hiểu và thông cảm cho nhau, hôn nhân sau tuổi 60 có thể trở thành một giai đoạn đầy thấu hiểu và tình yêu thương. Phần tiếp theo, chúng ta sẽ tiếp tục cuộc hành trình tìm hiểu về những vấn đề phức tạp trong hôn nhân sau tuổi 60, đặc biệt là những mâu thuẫn về sức khỏe và lối sống mà nhiều cặp đôi thường phải đối mặt. Đây là một chủ đề rất nhạy cảm và có ảnh hưởng lớn đến chất lượng cuộc sống của cả hai vợ chồng. Sự khác biệt trong tình trạng sức khỏe. Khi tuổi tác gia tăng, tình trạng sức khỏe của mỗi người có thể có những thay đổi đáng kể, và điều này thường dẫn đến những mâu thuẫn trong hôn nhân. Trong khi một trong hai người có thể vẫn duy trì được sức khỏe tốt,
người còn lại có thể gặp phải các vấn đề sức khỏe nghiêm trọng hơn, từ những căn bệnh mãn tính đến các vấn đề về tinh thần. Ví dụ, nếu một người vợ mắc bệnh tiểu đường hoặc huyết áp cao, họ có thể cần phải tuân theo một chế độ ăn uống nghiêm ngặt và thường xuyên kiểm tra sức khỏe. Trong khi đó, người chồng có thể không cảm thấy cần thiết phải thay đổi lối sống của mình, dẫn đến những mâu thuẫn về thói quen ăn uống và chăm sóc sức khỏe. Điều này không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe của người vợ, mà còn khiến người chồng cảm thấy khó chịu khi phải điều chỉnh lối sống của mình để phù hợp với nhu cầu của vợ. Tình trạng sức khỏe không đồng đều này có thể gây ra sự ganh tị hoặc thất vọng. Người khỏe mạnh có thể cảm thấy mệt mỏi khi phải chăm sóc người bệnh, trong khi người bệnh lại cảm thấy có lỗi vì đã làm gánh nặng cho người bạn đời của mình. Sự thiếu thông cảm và chia sẻ giữa hai người có thể dẫn đến những xung đột lớn trong hôn nhân. Sự khác biệt trong lối sống. Ngoài sự khác biệt về sức khỏe, lối sống cũng là một nguồn gốc khác gây ra mâu thuẫn. Khi về già, nhiều người bắt đầu thay đổi cách sống của mình. Một số người có thể trở nên năng động hơn, tham gia các hoạt động thể dục thể thao, trong khi người khác lại trở nên thụ động và không muốn rời khỏi nhà. Điều này có thể dẫn đến những cuộc tranh cãi về cách dành thời gian cùng nhau và những hoạt động mà hai vợ chồng nên tham gia. Chẳng hạn, nếu người vợ muốn tham gia một lớp yoga hoặc đi bộ hàng ngày để duy trì sức khỏe, nhưng người chồng lại thích ngồi nhà xem TV hoặc đọc sách, điều này có thể tạo ra những căng thẳng trong mối quan hệ. Người vợ có thể cảm thấy đơn độc và không được hỗ trợ trong nỗ lực giữ gìn sức khỏe, trong khi người chồng có thể cảm thấy bị ép buộc phải thay đổi thói quen của mình. Sự khác biệt trong lối sống cũng có thể xảy ra trong các sở thích và thói quen hàng ngày. Một người có thể muốn tham gia các hoạt động xã hội, trong khi người còn lại muốn ở nhà, và điều này có thể tạo ra sự thiếu đồng cảm và hiểu biết lẫn nhau. Nếu không có sự chia sẻ và tôn trọng lẫn nhau trong việc lựa chọn lối sống, các mâu thuẫn có thể trở nên gay gắt và dẫn đến những cuộc tranh cãi không cần thiết. Những mâu thuẫn về chế độ ăn uống và dinh dưỡng. Chế độ ăn uống là một lĩnh vực khác có thể dẫn đến mâu thuẫn trong hôn nhân sau tuổi 60. Khi một trong hai người phải tuân theo một chế độ ăn kiêng do các vấn đề sức khỏe, trong khi người kia không cần phải thay đổi thói quen ăn uống của mình, điều này có thể tạo ra sự khó chịu và bất đồng. Chẳng hạn, nếu người vợ cần phải ăn kiêng để kiểm soát bệnh tiểu đường, trong khi người chồng vẫn muốn thưởng thức các món ăn nhiều đường và chất béo, điều này có thể gây ra những cuộc tranh cãi trong bữa ăn hàng ngày. Người vợ có thể cảm thấy bị cô lập và không được hỗ trợ, trong khi người chồng có thể cảm thấy không thoải mái khi phải điều chỉnh thói quen ăn uống của mình. Nhiều cặp vợ chồng cũng có thể gặp khó khăn trong việc chia sẻ bữa ăn cùng nhau. Khi một người muốn ăn món ăn lành mạnh, trong khi người kia lại thích đồ ăn nhanh hoặc thức ăn nhiều calo, điều này có thể dẫn đến những cuộc cãi vã. Đôi khi, người vợ có thể chuẩn bị bữa ăn lành mạnh cho cả hai, nhưng người chồng lại không đánh giá cao nỗ lực đó, và điều này càng làm gia tăng sự căng thẳng giữa hai người. Tác động của các vấn đề sức khỏe tâm lý. Các vấn đề sức khỏe tâm lý, như trầm cảm hoặc lo âu, cũng là một yếu tố góp phần vào những mâu thuẫn trong hôn nhân. Khi một trong hai người trải qua các vấn đề tâm lý, điều này không chỉ ảnh hưởng đến họ mà còn tác động đến người bạn đời. Người có vấn đề sức khỏe tâm lý có thể trở nên khó chịu, lo lắng hoặc thậm chí thay đổi tính cách. Điều này có thể dẫn đến những căng thẳng trong mối quan hệ. Người chồng hoặc vợ phải đối mặt với cảm giác bất lực khi thấy người bạn đời của mình phải chịu đựng. Họ có thể cảm thấy không đủ khả năng để giúp đỡ, dẫn đến sự xa cách và thậm chí là sự giận dữ. Hơn nữa, các vấn đề sức khỏe tâm lý có thể khiến một trong hai người trở nên thụ động hơn. Không muốn tham gia vào các hoạt động chung, điều này càng tạo ra khoảng cách giữa hai người. Các vấn đề sức khỏe tâm lý thường rất phức tạp và cần có sự thông cảm, kiên nhẫn và hỗ trợ từ cả hai phía. Tuy nhiên, nếu không có sự chia sẻ và thông cảm, những mâu thuẫn về sức khỏe tâm lý có thể dẫn đến sự tan vỡ trong hôn nhân. Cách giải quyết mâu thuẫn về sức khỏe và lối sống. Vậy làm thế nào để giải quyết những mâu thuẫn này? Đầu tiên và quan trọng nhất, việc giao tiếp cởi mở giữa hai vợ chồng là rất cần thiết. Hãy chia sẻ những cảm xúc, suy nghĩ và nhu cầu của bạn với nhau. Nếu bạn cảm thấy rằng mình đang phải gánh vác quá nhiều trách nhiệm trong việc chăm sóc sức khỏe, hãy thẳng thắn nói ra để người bạn đời hiểu và chia sẻ. Bên cạnh đó, cả hai cần phải cùng nhau lên kế hoạch cho một lối sống lành mạnh. Điều này không chỉ bao gồm việc tuân thủ chế độ ăn uống hợp lý mà còn có thể là tham gia các hoạt động thể chất chung. Hãy thử đi bộ, tham gia một lớp thể dục hoặc đơn giản là cùng nhau thực hiện các hoạt động giải trí mà cả hai đều thích. Việc này không chỉ giúp tăng cường sức khỏe mà còn tạo cơ hội để hai người gần gũi và hiểu nhau hơn. Ngoài ra,
việc tham gia các nhóm hỗ trợ cũng có thể giúp cả hai vợ chồng hiểu rõ hơn về những vấn đề mà họ đang gặp phải. Tham gia vào các hội nhóm dành cho những người lớn tuổi có thể giúp cả hai có thêm kiến thức và nhận thức về sức khỏe tâm lý và thể chất, từ đó có cách tiếp cận tốt hơn đối với mâu thuẫn trong hôn nhân. Cuối cùng, đừng ngần ngại tìm kiếm sự giúp đỡ từ các chuyên gia tâm lý hoặc bác sĩ nếu cần. Họ có thể cung cấp cho bạn những phương pháp và kỹ năng để giải quyết các vấn đề trong hôn nhân một cách hiệu quả. Tóm lại, những mâu thuẫn về sức khỏe và lối sống sau tuổi 60 là một thực tế mà nhiều cặp đôi phải đối mặt. Tuy nhiên, với sự thông cảm, chia sẻ và giao tiếp cởi mở, chúng ta có thể vượt qua những trở ngại này để xây dựng một mối quan hệ hạnh phúc và bền vững hơn. Chúng ta sẽ tiếp tục thảo luận về những vấn đề quan trọng trong hôn nhân sau tuổi 60, và một trong những vấn đề đáng chú ý mà chúng ta sẽ đề cập là sự cô đơn và nhận thức về tài chính. Hai khía cạnh này thường gắn liền với nhau và có thể tạo ra những khó khăn lớn trong cuộc sống hôn nhân. Sự cô đơn trong hôn nhân. Khi người ta già đi, sự cô đơn có thể trở thành một thách thức nghiêm trọng. Mặc dù có một người bạn đời bên cạnh, nhiều người vẫn cảm thấy cô đơn, đặc biệt là khi một trong hai người bắt đầu cảm thấy sức khỏe giảm sút hoặc khi các hoạt động xã hội bị giới hạn. Cảm giác cô đơn có thể đến từ việc một người không thể chia sẻ hoặc giao tiếp với người bạn đời của mình, hoặc từ sự thiếu thốn trong các hoạt động mà hai người từng làm cùng nhau. Chẳng hạn, nếu một trong hai người mắc bệnh mãn tính và không thể tham gia các hoạt động như trước, người còn lại có thể cảm thấy đơn độc khi không có ai để chia sẻ những khoảnh khắc vui vẻ. Họ có thể bắt đầu tìm kiếm sự an ủi ở nơi khác, từ bạn bè hoặc các mối quan hệ xã hội khác, nhưng điều này có thể tạo ra sự xa cách trong mối quan hệ vợ chồng. Sự cô đơn không chỉ ảnh hưởng đến tinh thần của mỗi người mà còn làm giảm chất lượng cuộc sống của cả hai. Khi một người trong cuộc sống hôn nhân cảm thấy cô đơn, họ có thể trở nên gắt gỏng, khó chịu và không muốn tham gia vào các hoạt động chung. Điều này tạo ra một vòng luẩn quẩn, trong đó sự cô đơn dẫn đến sự căng thẳng, và sự căng thẳng lại dẫn đến cảm giác cô đơn hơn nữa. Sự thay đổi trong nhận thức về tài chính. Khi bước vào giai đoạn sau của cuộc đời, nhận thức về tài chính cũng là một yếu tố rất quan trọng ảnh hưởng đến hôn nhân. Nhiều cặp đôi ở độ tuổi này bắt đầu phải đối mặt với những vấn đề tài chính như chi phí chăm sóc sức khỏe, hưu trí, và quản lý tài sản. Những lo ngại về tài chính có thể tạo ra sự căng thẳng trong mối quan hệ, khiến các vấn đề trở nên nghiêm trọng hơn. Một trong những lý do chính dẫn đến sự thay đổi trong nhận thức về tài chính là việc nghỉ hưu. Khi một người rời khỏi công việc, họ không còn nhận được thu nhập đều đặn như trước. Điều này có thể gây ra sự lo lắng về việc liệu họ có đủ tiền để trang trải cho cuộc sống hàng ngày hay không. Nếu một trong hai người không quản lý tài chính tốt, người còn lại có thể cảm thấy lo lắng hơn về tình hình tài chính chung của gia đình. Cảm giác không an toàn về tài chính có thể dẫn đến các cuộc cãi vã về cách chi tiêu và tiết kiệm. Một người có thể muốn tiết kiệm cho những chi phí không lường trước được, trong khi người kia lại muốn tận hưởng những gì còn lại của cuộc đời. Những xung đột này có thể gây ra sự căng thẳng trong mối quan hệ, làm gia tăng cảm giác cô đơn và thiếu sự kết nối giữa hai vợ chồng. Sự thay đổi trong vai trò tài chính. Khi tuổi tác tăng lên, vai trò tài chính của mỗi người trong hôn nhân cũng có thể thay đổi. Nếu một người đã từng là người kiếm tiền chính trong gia đình, khi họ nghỉ hưu, họ có thể cảm thấy không còn có giá trị như trước. Điều này có thể dẫn đến cảm giác bất an và thậm chí là sự xấu hổ. Ngược lại, người còn lại có thể cảm thấy mình phải gánh vác trách nhiệm tài chính nhiều hơn, tạo ra thêm áp lực cho cả hai. Sự thay đổi trong vai trò tài chính cũng có thể gây ra những cuộc tranh cãi về việc ai nên quản lý tài chính. Nếu một người luôn là người phụ trách tài chính trong gia đình, họ có thể không muốn chia sẻ trách nhiệm với người kia. Điều này có thể dẫn đến những cuộc cãi vã về cách chi tiêu, đầu tư và tiết kiệm, làm gia tăng sự căng thẳng trong mối quan hệ. Cô đơn và tài chính, một vòng luẩn quẩn. Sự cô đơn và vấn đề tài chính có thể tạo ra một vòng luẩn quẩn. Cảm giác cô đơn có thể khiến một người chi tiêu nhiều hơn để tìm kiếm niềm vui tạm thời, trong khi những lo ngại về tài chính có thể khiến họ trở nên lo lắng và căng thẳng hơn. Khi một người bắt đầu cảm thấy không an toàn về tài chính, điều này có thể khiến họ muốn tách biệt mình khỏi người bạn đời. Và ngược lại, khi họ cảm thấy cô đơn, họ có thể tìm kiếm sự an ủi trong việc chi tiêu, dẫn đến những mâu thuẫn về tài chính. Ví dụ, một người có thể quyết định mua một món đồ đắt tiền như một cách để tự thưởng cho bản thân, trong khi người bạn đời lại cảm thấy lo lắng về việc chi tiêu đó. Điều này có thể dẫn đến những cuộc cãi vã và cảm giác xa cách giữa hai người. Cách giải quyết sự cô đơn và nhận thức về tài chính. Vậy chúng ta có thể làm gì để giải quyết những vấn đề này?
Đầu tiên và quan trọng nhất, cần phải giao tiếp cởi mở về cả cảm xúc và tình hình tài chính. Cả hai vợ chồng cần ngồi lại với nhau để chia sẻ những lo lắng của mình, không chỉ về sức khỏe mà còn về tài chính. Điều này có thể giúp xây dựng sự hiểu biết và thông cảm giữa hai người. Hãy thảo luận về ngân sách gia đình, những khoản chi tiêu cần thiết và những khoản tiết kiệm cho tương lai. Nếu cả hai cùng nhau quản lý tài chính, sẽ giúp tạo ra sự đồng lòng và tránh được những xung đột không cần thiết. Cùng nhau lên kế hoạch cho tương lai có thể giúp cả hai cảm thấy an tâm hơn về tài chính, từ đó giảm bớt cảm giác cô đơn. Một cách khác để giảm bớt sự cô đơn là tham gia vào các hoạt động xã hội. Cả hai vợ chồng nên tìm kiếm các hoạt động thú vị mà họ có thể làm cùng nhau, như tham gia các lớp học, câu lạc bộ hoặc nhóm bạn bè. Những hoạt động này không chỉ giúp cải thiện chất lượng cuộc sống mà còn tạo cơ hội để hai người gần gũi hơn. Ngoài ra, hãy nhớ rằng việc tìm kiếm sự hỗ trợ từ các chuyên gia tài chính hoặc nhà tư vấn tâm lý có thể rất hữu ích. Họ có thể cung cấp cho cả hai cách nhìn mới về tài chính và những phương pháp giúp giải quyết các vấn đề trong hôn nhân một cách hiệu quả. Cuối cùng, sự cô đơn và nhận thức về tài chính là hai vấn đề phức tạp và thường xuyên đan xen với nhau trong hôn nhân sau tuổi 60. Tuy nhiên, với sự giao tiếp cởi mở, sự chia sẻ và tôn trọng lẫn nhau, chúng ta có thể vượt qua những khó khăn này để xây dựng một mối quan hệ hạnh phúc hơn. Chào các bạn, chúng ta đã cùng nhau khám phá những khía cạnh quan trọng trong cuộc sống hôn nhân sau tuổi 60. Qua các phần trước, chúng ta đã thấy rõ những thay đổi trong mối quan hệ, gánh nặng và sự mất cân bằng trong gia đình, những mâu thuẫn về sức khỏe và lối sống, cũng như sự cô đơn và nhận thức về tài chính. Tất cả những yếu tố này đều có thể tác động sâu sắc đến chất lượng mối quan hệ giữa hai vợ chồng. Tuy nhiên, điều quan trọng là chúng ta phải nhớ rằng tình yêu và sự kết nối có thể vượt qua mọi thử thách. Giao tiếp cởi mở, sự tôn trọng lẫn nhau và sẵn lòng tìm kiếm giải pháp cùng nhau sẽ giúp các cặp đôi vượt qua khó khăn và xây dựng một mối quan hệ bền vững hơn. Hãy luôn ghi nhớ rằng, không bao giờ là quá muộn để cải thiện cuộc sống hôn nhân của bạn. Những nỗ lực nhỏ, những cuộc trò chuyện chân thành và sự chia sẻ tình cảm sẽ giúp các bạn tạo dựng lại sự kết nối và niềm vui trong cuộc sống. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video hôm nay. Nếu thấy thông tin hữu ích, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh tin tức không giới hạn để cùng nhau khám phá thêm nhiều chủ đề thú vị khác. Chúc các bạn luôn tìm thấy niềm hạnh phúc và sự bình yên trong cuộc sống. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Trước khi kết thúc video, tôi muốn gửi đến các bạn một lời kêu gọi hành động. Nếu bạn hoặc ai đó mà bạn biết đang gặp khó khăn trong hôn nhân sau tuổi 60, hãy không ngần ngại chia sẻ video này. Những câu chuyện, thông điệp và giải pháp mà chúng ta đã bàn luận có thể giúp ích rất nhiều cho họ. Hãy cùng nhau tạo nên một cộng đồng tích cực, nơi mọi người có thể chia sẻ kinh nghiệm, học hỏi và hỗ trợ lẫn nhau. Nếu bạn đã từng trải qua những thay đổi trong cuộc sống hôn nhân, hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận bên dưới. Những trải nghiệm của bạn có thể trở thành nguồn động lực cho người khác. Ngoài ra, đừng quên nhấn like cho video và đăng ký kênh tin tức không giới hạn để không bỏ lỡ bất kỳ nội dung nào trong tương lai. Chúng tôi luôn mong muốn mang đến cho bạn những thông tin bổ ích và sâu sắc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, và hy vọng chúng ta sẽ cùng nhau khám phá thêm nhiều chủ đề thú vị và ý nghĩa trong các video tiếp theo. Hãy hành động ngay hôm nay để cải thiện cuộc sống của bạn và những người xung quanh.